gia tăng luôn nó bé tôi lúc cái văn chữ tôi lúc chú hạt speak encouragement hạt cha cho lúc cái bé hàng đó bang tàu lưỡi tu rằng nói rằng thì cái yêu sau đó bé họ series cái hạt Christian communication nó nó bé lúc sai chú luôn ra luôn listening skill we all need it cái bé nông lưỡi tu ha giờ ý dạng cái bé short là chính chủ hồ bé luôn này mình thua vang chữ luôn rồi hồ James chapter 1 verse 19 bây giờ nhìn là ngày cổ chua một trong ngày này còn đó là tao giờ có bộ trong ý ngày cổ chua trong ngày này còn lúc ngày cho rồi bây cái cả vang chữ luôn tăng kia nó có giờ nhìn mà này hay là nói này ta this you know my beloved brethren but everyone must be quick to hear slow to speak and slow to anger for the anger of man does not achieve the righteousness of God. Để thọ văn chữ ok. Văn chữ bé cho các lưu nhon đó có chữ lưu, thọ có mỗi cái chữ lưu nó yêu bé chữ kiến jing ha, đồ bé cho chữ kiến ổn này, có bé ở tàu lưu này hủ cả lưu xa, chữ sinh lệ ya chữ kiến cứ bé nông lưu đồ hà là chỉ bé nông có hà, rồi hủ bé lưu này, có khe nhiều lúc hắn giao ha, mỗi cái chữ lưu chạy bù rồi bé số lần nó bé tài thọn được chỉ số luôn bé. Amen. Mấy tôi giờ Claymore cái anh nó cũng dùng của tôi hạt nó mê là cái hồ Eric Wenheimer người mong tàu lu Mount Everest cái nhớ cho tỷ Nepal cái hiện ở hàng in đó mà người Claymore ta chỉ người tàu một chú cho sao cái sát trong plei cái the peak of the mountain cái thầu người mua cầu bé hiện cái người mua ít tụi mò đó ở trong người cái Claymore là cái người chỉ bộ kế ta chỉ cho tôi nên cái một lão lu bảo trong đó mà chơi cho chọc bộ sen再来một chú sau也不好大用一天就播只叫白路也都莫做一播照有只能个老母亲到也多了也今天当然了没晒 news 呢都莫一度British guy 个một lão anh này 再来một多做底了哈也来讲也讨论你 climo 但是你还没做少也好个不好大 the reason why 你没做少 because he used his ear, not his eye. Nếu xin nó ban chế, nếu chỉ xin nó không mua. Cho nếu xin nó ban chế là chẳng là chế, bố hà lên nói ta thầu bố mong ít bang đó chế, bố mong ít lúc chữ lại cho tụi tôi nên cứ ôn đến đó. Chế lúc chữ đó rõ là chẳng chế nếu lỡ tụi tôi nên đó cả. Chỉ tăng lên đó nếu nông cho tôi nên cứ dùng nếu mong ok đó. Giờ thầu bố cứ hà lên nói ta khó tao có cho mong, là chế nếu lệ cho ăn luôn. Chỉ nếu ta lên mong chú sau cái giờ tụi tôi nên climo ta chỉ lòng đó. Đào ra cũng mất sáng rồi bé luôn này, hay ta bé một áo lúc bán chế, ta chỉ bé chỉ chẳng chỉ bé áo lúc bán chế. Bé chỉ bé lúc hàng giao hàng lô, bé chỉ bé áo lúc bán chế. Và chúng tôi luôn nhau rồi hồi có bộ trông, ý nó sao lại hả ta? Ô cho cứ tiêu, mẹ, yếu chủ mang rong là gì cú sa lù cho chú kế cái nông lử tu ha là gì nông vang chữ ha ta chỉ cho mà mang hà lù ha cho mà mang thì cô chỉ bảo là chọn mấy rong là chăng cú là tôi yang han đào ra yêu một tên mình cho họ yêu chỉ nông ha yêu ha right we all are quick to speak and slow to listen bên nhà hàng đào luôn là bên nông được ha mấy practice là của hàng nó mấy một chấm mấy là ta okay no mà của chỉ hàng luôn là all I wanted to do is just listen. Hôm nay ta bây giờ couple lên đó mình chỉ một cái gì chơi ra ta honey no all I want to do is listen and listen and listen and listen and listen and listen and listens. But the fact is listening is not natural. Right? Listening is not natural. So cái nông lử tu hà chỉ là ý dạng cứ toàn nữ bé ở lại à na,但是要ý dạng cứ yêu tao gây tệ lưu hiểu. Cứ nói mẹ lên are you a good listener? Are you? Này chắc cứ một cái bục cái turn to your spouse and ask your spouse.
Am I a good listener? Nó mới sai chú học đó. Am I a good listener? Cũng bây giờ ít tụi này cứ nông tao giống ha. Mình nuôi cho coworker, mình nuôi cho spouse, mình nuôi cho sư phụ, mình nuôi cho朋友. Hata am I a good listener? Nuôi cho mình nhau mà. Am I a good listener? Bây giờ mình nhau, hắn nói là mình làm mấy gì bây giờ ít good listeners. Bây giờ mình nhau bây giờ ít good listeners. So the question cứ mua trâu cho bé tăng kia nó hay là how do we become a good listeners? Everybody don't know. How do I become a good listeners? Cô cho vậy tụi này cứ cô hà lụ tam mong lệ sư,但是cô vậy tụi này cứ chân nông lụ tụi hà. Họ lụ tụi hà cô pay attention. Cô khởi tàu luôn ra lụ là chỉ cô tàu hà tàu hà chút lắm chỉ. Là chỉ chú sinh lệ ya thảo văn chú hà lụ so that I know how to listen. Lần đầu hay cô chỉ handle đó là ya cũng mua hà bé khó cho bé nó nọ, ya bé ya cloud lối tụi này cứ bé ya ít good listener, ít good chân nông, ya bé ya tao bé yang nó khó thì bé ya tao hiểu nông, được. Again, cô hỏi nó, listening is not natural. You have to practice. Alright? So cái cứ chân nông thì tôi hay chia, nhỏ được cái chân nông, cái ya tao hiểu, cái tao practice, and the person who practice more will know how to listen more. Bây giờ nó cũng vậy ta, bé chua tu chẳng chế yên chỉ natural ya, là chỉ mấy hai nó sư phụ, cũng chỉ có cũng thật ra cũng gặp lại cũng lúc chế mà vừa sao? No, chắc có tụi mình nhau một hiểu cũng bao cỡ, tệ lệ tao chỉ chủ nữa bây giờ, khó muốn lệ tệ chỉ lệ nữa. What do you do? Cái cho ở tụi mình cho ít lúc parking cứ lúc cha ở tụi mình practice ya, and you practice until your hand and your feet and your eye are coordinated together and you work. And it takes years and years and years to become a good driver. And listening is the same thing. If you don't practice, you don't listen, you're not going to get a better person who will listen to people. Và lúc cô sẽ lại hà lên nó cũng nhìn mà thọ mình luôn nhìn the gospel mà Chúa Giêsu hà lụ tam mình phải hãy lụ lên nó ta lên từ một ban chế để nông lên từ một ban chế để nông lên từ một ban chế để nông. My question is bây giờ tôi nên chỉ một ban chế là chỉ ít chặt chỉ một ban chế. No, that's not what he says. So a couple things cũng muốn nhìn ở bên cái rồi bé cũng mang lên rồi ha. He who has ear let him hear. Mà thầy trong cổ bên cái gì trong cái chỗ. And all the fell on the good soil and yield a crop, some 100-fold, 60-fold, 30-fold. He who has ears, let him hear. Mà có trong plow, ngay nên có on nên có bé ta. For nothing is hidden except to be revealed, nor has anything been secret, but it will come to light if anyone has ears, let him hear. And then Malako Chung Hyang there's nothing outside of the man which is define him if goes into him, but the things which proceed out of the man which define the man. If anyone has ear, let him hear. And then the last one is in Luke 14. It says, therefore salt is good, but if even salt has become tasteless, with what it will be seasoned, it is useless neither for soil, for the manure pile, it is thrown out. He who has ear to hear, let him hear. Again, the question is, Yesu halen ono bokata ta itsa chimo panje. I don't think that's what it means, right? That's your observation. Not all people know how to listen. That's what he says. Just because pomo alu panje le ko lu, it doesn't mean hata po chân no le ko. Te tu to nei mo panje le yin chi chân no. Te tu han no i shang si lo ni han no tao rong lo ko. Ni han not lo ko. Pe o nei nya te wan chu yi chi pe mo alu panje. Ta shi le ko ha cho men da
有阿罗帮助中国嘞有只能到路，但是有么一路很要是的是有时一路很要到路那个有阿路帮助。主耶稣在边下来讲嘛，你对么帮助？路路还那，有人对真弄，有人对真弄，也弄啊嘛，有人对真靠也靠了。ก็จิตเจนงก็จิตเจเขาแต่กูโคขาตั้งเราก็มุเจจะตั้งเราอย่างก็มีตัวเชื่อตัวอย่างมีตัวเชื่อ every Sunday แต่是ยังไม่จิตเจนงนะแต่มีตัวจูแต่มีหนอตามีจะก้ามองเจได้ไอ้นู่นสุดท้ายนั่นจี I don't know why because you not listen you hear but you not listen Norman Wright There are many types of listening. Simple people, or some people listen for facts, information, and details for their own use. Others listen because they feel sorry for the other person. Some people listen to gossip. Because they revel in the juicy story of another person's failure or difficulties. On occasion, people listen out of obligation, out of necessity to be polite. Some who often listen are nothing more than just the need to hear people for nothing. What did I say? I don't know. Particularly, Ma, Dad, I know. What did I say? I don't know. Jimmy Chatman, itu sefu, had to President Franklin D. Roosevelt. You pay more young gas, you pay to shine it so jana. I am sick of tired smiling. So I'm going to say something different today, see if people pay attention. So let's do Lusamba Junior. I just killed my mother this morning. Because they don't pay attention, right? This is, oh, very good. Very good. Suddenly, more foreign diplomat. I just killed my mother this morning. Maybe she needed it. Because they pay attention. But the fact is this. Sometimes you have to pay attention. Right? They don't. You have a that she put la she you to have la put chick on you. Me to chur who know young shen zoo, le peto no, me somebody me pay attention. Me you call good morning, I become routines. How are you? I'm fine. No more routine. Maybe she thank you. Maybe she let you go home. How are you? I'm very bad. I don't feel good. I'm sick. So they pay attention. Actually, hello, Johnny. To understand the content of the conversation takes listening skill. To understand the content of the conversation or the speech, you have to take your ear, listen carefully so that you understand. Jesus had no other. Yamia tao kuhana. Yamia gang shadow kulunja luna. And me you curn the jam on name. Mammy, you told no. She have no story, so that in that story, what is the content? What do I need to do? Because that's important. And same thing. And that takes skill to listen. To those who are open to my teaching, more understanding will be given. But to those who are not listening, even when they have, will be taken away from them.
tôi chỉ sợ nấu thì có nấu tan nấu lo là chỉ một càng họ có nó tan nó lo là những chỉ một càng họ,但是tôi sợ nấu thì nó khởi cả thì nó cho một này, cho một này, nó còn đại diện gì cho này lúc này. Again, Norman write that definition to listening. That listening means that you are not thinking about what you're going to say when he or she stop talking. You are not busy formulating your response. Listening means that you are completely accepting what is being said without judging what the person is saying or how he or she is saying it. And then number 3, listening means being able to repeat what the other person say. You can know that actually at least có hạ tàu cho lưu cho căn cho nên ta có hạ lên nó, có repeat tàu nên cho lưu cái này hạ cho có lên đó. Dietrich Bonhoeffer sau đó ý cho lưu cũng nhìn con nó mà ô tô cũng nhìn giàu sáng hay đó cũng giờ sư phụ ha nên hạ cho sư phụ mà nên hạ lên nó cũng muốn nhìn nó mới cả. Christians, especially ministers, so often think they must always contribute something when they are in the company of others. That this is the one service they have to render, they forget that listening can be a greater service than speaking. And that is so true, right? So true. Many people are looking for an ear that will listen. They do not find it among Christians because these Christians are talking where they should be listening. But he who can no longer listen to his brother will soon be no longer listening to God neither. He will be doing nothing but prattle in the presence of God too. This is the beginning of the death of the spiritual life. And in the end, there is nothing left but spiritual chatter. Ya cú ấy tôi này cứ cú chín nông rồi tôi hà, thì chỉ要cú chín nông rồi tôi hà,是cú yên nông chỉ tao vàng chữ hà, thì cú sang được bị chỉ một căn hậu trong chỉ. Cú dùng lấy luôn lệ cái người chỉ một luôn ra, and nó một luôn blows. Oh, John Jane, let me ask you, are you a good listener? If you're not, I will say this to you, practice, and practice, and practice. Có thấy không? Bây giờ tao cỡ hà lụ chân. We need to learn to speak less. Oh, and I say to myself too. Có cho hà lụ nằm đau mà. Okay? Nếu hà lụ cho mình okay. Có cho hà lụ nằm đau mà. You hiểu cho hà lụ nằm đau hả? Một cái nu sẽ hở tê ra yếu ta hà đôi yếu tu khen ta cho lụ tu hà mà. Để còn nào hả? Yếu sao yếu tu cứ hà lụ tăng mong lệ. Cô lụ nhện nhá chú hú. Tê lụ khá. Trong trong cái câu ý mà hà lệ nó. The more the words, the less the meaning. And how does that profit anyone? New Living Thai hata. The more words you speak, the less they mean. So why overdo it? Có gì hành đâu, để gì chỉ một căn hậu nữa này, mà hành à, mong chả right hết lại vậy. Có gì hành đâu gì chỉ một căn hậu nữa đấy. Okay, chứ có sáng là có hành đâu đó, tôi này yêu khởi to, they don't. Usually they don't. Tại vì có gì tôi này cái hà lưu từ giờ luôn đó, có hạt lăng chỉ yêu hành đó. Để bốc khởi đó có cho lưu, một vấn đề. Mấy chương trình của mấy cảng nó cũng khó khăn ở số mong ấy. Mấy bộ cảng đó, mấy cho nó như sợ một chế ta. Cũng khoai mong còn mấy cái cho concert bố hùng con mà, giờ bố hùng đó là bố hiểu cái con mà bố hùng ít số mong bố yên break cái này đó. Thì bố cho con hùng ra thì ở thì ít số mong chế tăng lên đấy. Cũng dù mà ít ra bên mong còn trong sân lại bố hùng có chỉ số mong nữa. Sao vậy nó? Cho nên là cũng chỉ yêu kế hay chỉ nó nhớ bề hỏng đê nó hả nè? Chỉ cũng chỉ đi sai tao cá hả nè? Giờ cũng ta thầu tiền mang lên sau nữa. Tôi cho họ thằng đó để bố chính không có là cũng lúc sai chỉ nhớ họ nè. Cũng ta please stop singing. My ear cannot take anymore, nè. Ta chỉ cũng chỉ đi sai cá hả nè? Thì cũng lúc sai cho họ dùng mong để trang mong hả nè? Chỉ bố dùng sáng tự nhiên chỉ nhớ để dùng bài để ở thằng đó mong chỉ nó nè. Thì cũng nhớ bao số mong tàng của mà mong cũng sẽ chỉ tỏ cam bớt lù. Của ta chỉ nó mong không có chim nhớ về hồn đề rồi. Cho họ mong không có để khẩu.
ta theo áp rằng yu in bao yu in yu nhạc cơ ôn để có rong một cái chọn có rong lo chỉ rong này rồi yu lo bao giờ chỉ sao learn how to speak less so that you can listen more. Bằng lu trong cột long cái này có chỗ ta a patient man has great understanding, but a quick-tempered man display folly. Tôi cứ nếu mà mang mà nếu yên khá tao đã nếu tôi chỉ sợ chính chế tôi chỉ một chuyện gì,但是tôi này cứ nếu chủ động nó sáng để nếu chỉ hạ chỉ chén mà tôi nó nếu một cái tao rồi. It is better to be patient than powerful. It is better to have self-control than to conquer a city. Tôi bảo ta nhìn cái ta. Mỗi tuổi rabbi cái cho tôi nên Jews, nếu phải mong ít khó ha nếu phải mong lecture, so nếu phong tạo cái hạt số ta the words that hurts and the words that heal, cho lu cái khu lệ tu ha cho lu cái mò lệ tu, nếu phải mong chỗ nó gì nếu phải mong lecture cho họ nói gì nếu phải trang hu survey của tôi nên trang tên này vậy, nếu phải làm nó ta, mấy lịch từ nhớ tao nên có bao số mong, chỉ hai lulu phe, vậy ít cha cú trang, ít cha cú lộ, ít cha cú ta no way, chỉ muốn lần tiêu tao. Vậy nếu sao lại lu hà lên nói ta, those who can't answer yes must recognize that you have a serious problem. If you can't go without 24 hours without drinking liquor, you are addicted to alcohol. If you can't go 24 hours without smoking, you are addicted to nicotine. So if you can't go without 24 hours without saying unkind words about others, then you have lost control of your tongue. Có nên có bao số mong này có chú tàu có tụ kinh có cho hàng tụ phe, để cho tao đã có một tên mình chú có tụi lại. A problem with your tongue. I like what Norman Wright had in know. Listening intently with one's mouth shut is a basic communication skill needed in marriages. Đúng không? Listening intently with one's mouth shut is a basic communication skill needed in marriage. Not only in marriage, in normal conversations. The basic communication is that we listen more and we talk less. We need to be slow to anger. Bây giờ tao chỉ so mà mang khí. Nào, ngay nó, bộ tăng của tôi nhìn mà nhà của bộ tôi là hẳn là ta cho mà mang hà lù ha cho mà mang khí. Bây giờ hẳn là ta what is anger has to do with listening. But anger has a lot to do with listening. Okay, chú cái khí mà một căn hậu đó chú cái nông. Cũng nhìn ở bên cái vấn đề ha cũng mà cho bên lô hàng gì. Now that those who control their anger have great understanding. Those with a hasty temper will make mistakes. And then bằng trong cổ chung ngay cổ ý là people with good sense restrain their anger. They earn esteem by overlooking wrongs. And then nên cổ chung ngay cổ ý that a fool gets vent to anger, but a wise person quietly holds its back. And then don't be quick-tempered, for anger is a friend of a fool. Now, giờ vì lý chăng chú kế chỉ đó nữ chỉ băng rồi bé chú kế nông. So, cũng mô bé dạng mô bỏ cho bé nông ý. Anger will block you from hearing the truth. Okay? So, thọ có chỉ là nè, chỉ tôi này ở nhà hạ có trên là cái gì chỉ nó, hạ cái gì chỉ nó nè. Đúng rồi. Chỉ bây giờ mình nhớ, chỉ bây giờ này giờ chỉ là tôi dạng đấy, thọ tuy mấy chỉ là nè, em lựa tu hạ nè, em giờ chỉ bỏ hạ có trên là cái gì chỉ nó, hạ cái gì chỉ nó.
cho họ thằng đó có chú cái chỉ có tám cái yêu chú pay attention cho họ cứ lo hạ con đó cái giống cái lấy chú cái cứ có mong cho tao tôi có bông khó luôn ta có mong tao cái tua nó là cái ta I don't care and you're gonna go cái thứ hai anger will stop you to hear the whole story chú cái chỉ yêu đó có chỉ nó ta rằng cứ bỏ hàng đó giọt lắm chỉ mấy giờ cứ một cái bút cái mà giờ có chỉ đó có bút cái giờ chứ thằng này hello đấy có hello chả mà I'm not listening yeah nếu chỉ hai chữ tao tăng là nữa là cụ bao但是 actually you 都只包 the whole story để you sáng hạ you 包但是họ lúc mà có nó anger will make you stop to listen at all chú cái chỉ ở đó có chính nó này thôi hả mấy bộ tao lên nó mấy bộ tao bụng mấy giờ mấy nhoi mấy hà lôi bộ lên nó I not hear you mấy tao bụng lên đó actually biết cho tôi nên lâu chỉ ô ha đó là cũng sao ta khó ra bên ô bên lúc xa này okay look at the picture up there bộ giờ khó ra mấy trong đó mà yêu nó này để lo hà lo yêu yên cho yêu bán chế yêu chỉ quản chế đó họ yêu chỉ để yêu chỉ listens giờ cũng sau đó rằng story nào Charles Price chú mỗi ý tôi giờ lâu người chăng người tôi lỗ ha người tôi ao rồi người tàu kế cái thầu chú kế biến khẩu để trở về bộ mong tỏ được kế mấy lúc chơi lúc chỉ chỉnh trở chỉ sang ôn này giờ hai giờ tụ đăng ký nè hai giờ tụ ao bộ đọc cổ tụ hồ khả năng cử nữa cái giờ trồng mò ha cái giờ trả lời mong su tôi giờ cứ chẳng lúc chơi nữa cái thầu bút chỉ su cái tụ defendant trả lời của giờ lúc nhỏ sau lúc trông ha tụ defendant lawyer trả lời nụ cái tụ defendant đó trả lời hà lên nói là cú sáng của có thể yes là no sự thầu lúc chơi lúc một con trâu ấy có bông chú hụt họ ditch là có bộ okay are you fine thì thầu old man đó trả lời nói là well, when my dog and my mule were walking along the road, no, I say stop. I'm asking yes or no. Please, yes or no. Well, when my dog and my mule were walking along the road, order to lawyer the irritate, irritate. You have to order to judge that. Please tell him to answer the question. To judge that, well, I think he has a good point. Why don't you listen to him? Let him tell the story. And it's a halena that, well, thầu của tu đăng ký ha của tu lễ be ta tỏ tàu kế về giờ chẳng lúc chơi chơi luôn. Để giờ mua be thao té nước be cầu chủ giờ muốn chơi cả tàu. Giờ lưu cho tao tê giờ lưu cho họ giờ bù của tụt lệ sa sáng hiện giờ tốt bỏ cho tốt cả rồi giờ họ muốn tòn đê giờ bù của tụt đăng ký lúc chơi ha giờ tốt bỏ cho tụt đăng ký tốt cả rồi giờ lưu cả cho tao cũ giờ cũ ta I'm fine giờ họ cứ nuôi họ cũ hạt ta cũ fine mà cho họ giờ cũ chơi hạt ta cũ fine it's gonna shoot me too. Oftentimes, we are just like that lawyer. We do not want to hear the whole story. We want to hear what we want to hear. We like to hear. And we don't care what people say. See, good listener, they always listen to the full story. Listen to people. Oh, no, are you a good listener? Are you? If not,
practice. Speak less. And don't be angry when people speak to you. Let's pray. Văn Chúa có chỉ biết mỗi lúc hắn giàu ha lúc bọn gì. Chính đạo ra bé sĩ lúc hắn giàu đào lộ lúc bọn gì. Cả chú lưu nó đồ bé ta cả chỉ bé lúc bọn gì for good reason is to listen more and to speak less. Bây giờ ý tôi nên dạy Văn Chúa. Bây giờ sĩ bé lúc hắn giàu suy từ sĩ bé sĩ lúc bọn gì của một căn hậu cho bé lúc này. Thế thầu có hai lúc cho bé là bé sẽ lên nó có. Giờ giang tăng lúc bé giờ ý tôi cứ pin chỉ cho nông là thầu có lồng bé lúc xa có một cái chú lúc nó đồ bé ấy có bé thao lúc ý tôi nên cứ bé cho nông lúc tôi hạ. Bé nông bé tôi brother bé tôi sister. Bên nông bên nãy bên gì bên nông bên tìm tu mi nhô bên nông bên tu sư phụ ha bên nông có bên lúc này trả lời một căn hậu trả lời chỉ ra ha trả lời rong trong đó có lúc công nông bên ở cái trong nó cái bên một phần nó bên họ có bên sau lên nó sư bên chỉnh chuột lên chuột nó thảo văn chủ con ru ha cho bên bố của bên một làm một ru ha ở tàu chơi dạng hộ có lúc xa giáo khô giáo phong dư cứ họ tôi sang rau tôi cùng bên thảo văn chủ con ru bố ha cho bố chú hậu kế chỉ hay nhau hùng nó bên nu là sử dụng cho các môn văn môn chế cái ban của số lời môn càng sát của lu ha môn chú văn chú chế giờ các chỉ tàu lu là các bố của bên một lúc sáng một khứ nọ khứ hậu ha một lễ ôn nụ rồi lên đó có cho bên đó càng tổ bên họ có ý dạng lên nu nó lúc chạy nhau bên sinh dài một số lên số tu phi đó có bên tay thon được chỉ số luôn bên amen. Moi je me chante la bien ma chérie.